chủ tiệm thì nó đại đi, trời ơi. Đi bán máy lạnh là tôi tưởng đâu nghĩ rằng là nhân viên bán máy lạnh nó khác, còn ông chủ cái tiệm bán máy lạnh nó khác chứ. Trời ơi, cái đó không phải là nổ, cái đó là có sao nói vậy người ơi. Rồi, đẹp trai ha, được. Trai xinh gái đẹp. Rồi, xin mời hai bạn bắt đầu giới thiệu về bản thân của mình trước. Rồi, mời em. Dạ, em là Thanh, Nguyễn Đức Thanh, năm nay 28 tuổi. Em làm nghề bán máy lạnh. Em sinh sống tại thành phố Vũng Tàu. Chỗ bán hàng đó, cái tiệm bán đó là của em hay của gia đình hay là em đi làm cho người ta? Dạ, em bán cho em. À thì đó, thì người ta nói là chủ tiệm thì nói đại đi, trời ơi. Đi bán máy lạnh là tôi tưởng đâu là đi làm là nhân viên bán máy lạnh nó khác, còn ông chủ cái tiệm bán máy lạnh nó khác chứ. Dạ. Trời ơi, cái đó không phải là nổ, cái đó là có sao nói vậy người ơi. Rồi, mời em gái. Em tên là Thúy Vi, năm nay em 29 tuổi, em đến từ Quảng Ngãi và hiện tại đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại em đang công tác tại trung tâm y tế quận 3. Trung tâm y tế, làm về khâu nào? Em làm về công tác chuyên môn bên khoa an toàn thực phẩm. À, là lớn hơn bạn trai này 1 tuổi. Có vấn đề gì không? Nhỏ hơn nhưng mà chỉ cần chín chắn thì cũng được. Nghĩ là chín chắn được rồi, người ta ổn định sự nghiệp, ta làm ông chủ nhỏ nhỏ rồi đó. Nhìn bên ngoài là chị thấy hai bạn rất là xứng đôi. Đó, cái cảm giác đầu tiên là cái feeling của Tường là thấy là ok. Tùy hai bạn thôi nha. Có khi nào đi Vũng Tàu chơi không? Dạ có ạ. À hả? Ví dụ bây giờ như mình hẹn hò với nhau đi thì bao lâu em sẽ thăm bạn nữ để mà đưa bạn ấy đi chơi để tìm hiểu nhau được một lần? Em thì em nghĩ là 1 tháng thì có thể là 1-2 lần. Hiện tại em bán là có bận rộn lắm không? Em có người nhân viên phụ không? Dạ có chị, nó cũng tương đối là tốn nhiều thời gian trong công việc. Có mấy người phụ? 7-80 người. 7-80 người hả? Dạ. Rồi bán máy lạnh nhưng mà 7-80 người, trời ông này ghê lắm. Bán này kim đi lắp đặt nữa nên là... À, bán kim đi lắp đặt luôn. Chà, mùa này bán đắt ha, mùa này nóng ha, người ta mua máy lạnh nhiều à. Chúc ông chủ làm ăn khấm khá nha. Điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Điểm mạnh của em đó là vui vẻ, hòa đồng, có trách nhiệm trong công việc. Còn điểm yếu của em thì em hơi khó tính. Khó là khó làm sao em? Ví dụ như nếu mà ai mà làm mà không có đúng ý em thì em hay thể hiện ra mặt á, mặt em mặt lạnh. Nhưng mà thẳng thắn vậy người ta biết mình giận, người ta sẽ xin lỗi mình hoặc năn nỉ mình hoặc làm vừa lòng mình. Cái đó thì em không thấy, em chỉ biết thấy người ta thấy em giận thì người ta cũng lơ đi. Không thấy cổ giận đừng có lơ nha. Chịu khó lầm chút xíu đừng có lơ nha. Con này có vẻ cũng hơi khó chịu đây, không sao cả. Đó là khuyết điểm đó hả? Dạ. Có ưu điểm gì? Là vui vẻ hòa đồng. Với lại em có trách nhiệm trong công việc. Ví dụ như là cấp trên mà giao việc đó cho em thì em sẽ cố gắng hoàn thành. Ok. Còn em, điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Điểm mạnh thì thành ra là của em nó nằm ở trong công việc thôi. Còn điểm yếu thì em hơi bị lầy lội, kiểu như em đùa cũng rất là nhây. Cái thứ hai là nói chuyện cũng ít có duyên lắm, nên là chị em hay khen là được cái vô duyên. Mà biết vậy mà vẫn cứ thích nhây. Vui mà chị. Đẹp mà được cái vô duyên á phải không? Chắc vậy gì. Nói chứ chị chưa thấy gì vô duyên, nhiều khi nói thôi bạn này có cái tính khiêm tốn. Cái tật xấu của em đó là hay quên, kiểu như công việc, cái việc này việc kia nó nhiều quá. Ví dụ như mình có hứa với bạn mình hôm nay sẽ đưa đi chơi hoặc là kiểu như vậy. Trời ơi, cô này cô hay giận lắm á. Em hứa với cổ mà em quên là chết luôn á. Em ưu tiên công việc nó nhiều hơn. Mà sau đó rồi có xin lỗi, có tìm tới có bù đắp lại cho người ta không? Nếu bạn nó nhắc lại thì đáp gì, còn không thì thôi. Trời đất ơi. Rồi bây giờ muốn lấy vợ chưa? Dạ cũng cái tuổi này em nghĩ là cũng hợp lý thôi chị. Muốn lấy vợ thì phải đầu tư vô một chút xíu. Giống như muốn làm ăn mà muốn có lời á thì phải đầu tư vô đúng không? Dạ. Thì trong tình yêu cũng vậy. Muốn có được hạnh phúc thì cũng phải có đầu tư. Không có gì ngồi khơi khơi mà tự nhiên nó tới đâu nha cưng nha. Dạ. Đặc biệt là chăm sóc phụ nữ khó lắm, khó hơn chăm sóc khách hàng nữa. Sau khi mà em nghe ảnh cái tật xấu ảnh mà hay quên hẹn hò với bạn gái luôn, em thấy sao? Quên thì em thấy là cũng hơi không được rồi. Em có thể sẵn sàng nhắc ảnh không? Vì ảnh lo sự nghiệp mà, cái tương lai cũng tốt cho hai đứa thôi. Ví dụ ảnh quên thì em nhắc ảnh được không? Dạ được. Được ha. Mình không cần xét nét câu nệ mấy cái đó. Nhưng bạn gái nhắc thì mình phải nhớ cải thiện nha. Dạ. Em trải qua mấy mối tình rồi? 5 mối tình rồi chị. Mối tình nào mà sâu đậm nhất? Sâu đậm nhất là cái tình đầu của em, cũng được 2 năm. 2 năm. Sâu đậm hơn, cái sâu đậm nhất nữa em gọi là sâu đậm đặc biệt đấy, là cái mối tình vừa đây khoảng gần 1 năm, cũng gây được 2 năm chị. Lý do tại sao chia tay? Thật ra em nghĩ là lý do là tại do em thôi. Em thiếu quan tâm đến cái cảm xúc của người con gái mình. Hay mà. Lo công việc không rồi không có quan tâm đến bạn gái đúng không? Vậy thì mình phải rút kinh nghiệm cho lần sau. Dạ. Giống như nãy chị nói rồi, một cái mối tình mới mình cũng phải bỏ thời gian chăm chút thì nó mới phát triển được. Đàn ông thì có sự nghiệp là rất tốt,
Nhưng mà ăn thua mỗi thời điểm thì mỗi cái giá trị cuộc sống nó khác nhau. Khi mình ổn định cái sự nghiệp rồi, mình cũng phải nhín một chút cái thời gian để mình xây dựng cái hạnh phúc. Muốn đầu tư có lãi là phải đầu tư, phải bỏ vốn nha cưng. Không có ngồi khơi khơi mà có lời được đâu. Em trải qua mấy mối tình rồi? Hiện tại thì em chưa có mối tình nào. Lý do tại sao? Thời sinh viên thì em chỉ lo học chứ em không có nghĩ đến chuyện yêu đương. Còn bây giờ đi làm á thì môi trường của bên em thì nữ nhiều hơn nam. Còn nếu mà có nam thì một là nhỏ tuổi hơn em, hai là có gia đình hết rồi. Có thể một phần là do em cũng hơi lười đi chơi. Trời ơi, một anh thì hay quên hẹn hò bạn gái, một cô lười đi chơi rồi làm sao? Vậy là chưa nắm tay ai bao giờ hả? Chưa hôn ai bao giờ hả? Chưa. Trời ơi, sao mà thiệt thòi dữ vậy không biết. Sao cười? Cười chủm chỉm cái gì? Nghe cổ 29 tuổi mà chưa có một người bạn trai nào hết, em thấy sao? Em thấy em lời. Lợi gì không? Em được 4-5 lần rồi, bạn ấy chưa được. Em thấy em lời. Em lời, nhưng mà vậy phải trân trọng, phải quý người ta nha. Không có ăn hiếp người ta nha. Yêu thương là phải chân thành nha. Mẫu người mà em mong muốn là người như thế nào? Em vẫn nghĩ là mình luôn mong muốn tìm một người phụ nữ có một cái định kiến trong công việc nó rõ ràng, kiểu như là mình đam mê công việc đó và mình cố gắng theo đuổi công việc đó. Bạn ấy đảm đang chút, công dung ngôn hạnh ha, thiêu thùa nấu nướng phải không? Chăm sóc con cái, gia đình, mới thương chút là được. Mình nghĩ mình có phải là mẫu người như vậy không? Em nghĩ chắc em đạt khoảng 60% thôi à. 60% thôi. Nhưng mà em có phải là một cái người có sự quyết tâm và có cái lập trường trong cái công việc của mình, trong cái sự nghiệp của mình không? Em muốn như thế rồi em sẽ làm như thế, chứ em sẽ không có thay đổi theo ý kiến người khác. Về ngoại hình là con gái là được rồi chị. Trời ơi, không lẽ tôi mai mối cho ông con trai? Em không có quá nhiều yêu cầu về ngoại hình, tương đối là dễ nhìn được rồi, răng miệng còn đầy đủ được rồi chị. Dạ. Ok rồi, tiêu chuẩn của em như thế nào? Em thích mẫu con trai là cao khoảng 1m7, không gia trưởng, không vũ phu, với lại có chí cầu tiến. Anh này rất cầu tiến rồi đó. Với lại em không thích con trai hút thuốc á. Có hút thuốc không em? Chưa bao giờ chị. Chưa bao giờ. Có vũ phu không? Cái đó phải có vợ mình mới biết được chứ không chị? À, có người đó giờ chưa bao giờ đánh phụ nữ. Em có đánh em gái một lần. Hôm nay em đi ghi hình với ai? Dạ, với em gái em luôn. Bạn nhỏ bị đánh á hả? Dạ. Đánh mạnh không? Cũng mạnh đấy chị. Đánh ở đâu? Đánh ở đâu đó chị? Lúc đó là em gái em bao nhiêu tuổi? 16 đấy chị. Bị tội gì mà bị em đánh vô đầu? Hello cưng. Trời ơi, bị anh trai đánh mà bữa nay đưa anh trai đi kiếm bạn gái luôn hả? Dễ thương quá à. Sao đánh vô đầu con nhỏ vậy? Cái đó nó nhỏ nó bướng đó chị. À. Dạ. Là chứ ngoài em gái là chưa bữa nay hết. Dạ, đánh nó lần rồi tới giờ không đánh lại ai hết. Không đánh lại. Rồi ok. 1, 2, 3, 4 chàng trai. Em hãy nhìn xem 4 chàng trai này ai là anh ấy. Rồi đưa hình của em chị coi. Của em hơi bị nhiều người. Cô ấy là ai? Cho ảnh một cái gợi ý đi em ơi, hình em đông người quá. Cao trên 1m6, có đeo kính. Đây. Để coi. Trời ơi, gợi ý hay quá, có một tấm hình có một mình cổ đeo kính à. Rồi bên đây chọn ra chưa? Đây đúng không chị? Đây hả? Ai cho cổ cái gợi ý đi. Em muốn nhận biết anh rất là dễ. Có một câu thôi, đó là mập. Này này, phía bên. Em thích người mà bọn có ngoại hình như thế nào? Em chỉ cần cao hơn em thôi, chứ mập ốm gì cũng được. Cao hơn thôi, mập ốm gì cũng được. Dạ. Mà tại sao nãy em chỉ vô cái anh giống nhom nhách vậy? Em nghĩ chắc là em thấy bạn nó cao. À, là thấy bạn nó cao. Thôi được rồi, bây giờ chúng ta sẽ đón chờ xem. Và bây giờ mở cửa trái tim. Chào em. Sao mình đoán đúng không em? Đúng à, lần sau mới đúng nha. Nhờ anh nói mập mới đúng chứ không là đoán anh giống nhau ốm nhách rồi. Anh có cái con heo này tặng em. Trời ơi, ông mập rồi ông tặng người ta con heo. Dạ, cảm ơn. Sao vậy, muốn bạn gái giống heo luôn hả? Học nó giống em chị ạ. Mỗi lần nhìn con heo là nghĩ tới anh là được. Nhìn con heo là nhớ tới ảnh ha, rất là dễ thương. Và bây giờ thì chương trình sẽ mời hai bạn thưởng thức món cơm kim chi của nhà hàng Mr. Steak. Nhớ có cái điều gì cần trao đổi thì trao đổi hết để chúng ta có một cái quyết định đúng đắn ở cuối chương trình. Xin mời hai bạn, hãy tự nhiên nha. Mà em nói em sống ở Quảng Ngãi hả? Dạ, em là đến từ Quảng Ngãi nhưng mà hiện tại em sinh sống ở đây là được hơn 10 năm rồi.
Em ở đây với ai? Dạ em ở với hai đứa em của em. Ủa nhà anh là có mấy anh chị em? Nhà anh là có 5 anh chị em. Anh là đứng thứ 3. Em đang công tác ở đâu? Hiện tại em đang làm ở trung tâm y tế quận 3. Anh nghe nói mấy người mà làm bên chỗ đó đó, nhìn đâu cũng thấy di trùng đó. Cũng không đến nỗi vậy đâu anh. Có thể là sẽ kỹ tính hơn trong vấn đề ăn uống thôi à. Cái thời gian rảnh á, em hay làm cái gì? Em ở nhà em luyện phim. Ồ. Còn anh có làm gì không ạ? Công việc của anh thì nó tốn hơi nhiều thời gian. Rảnh thì chủ yếu ở nhà ngủ, nghĩa là lâu lâu cũng đi chơi với bạn bè, thăm gia đình. Như công việc của anh thì chắc đâu có phân biệt là ngày thường hay là cuối tuần ha? Anh cũng tự kinh doanh á, nên là công việc nó cũng lúc nào nó xong vậy thôi, nó không có phân biệt ngày tuần hay ngày tuần. Anh ở Vũng Tàu á, là anh ở khúc nào? Anh ở trong trung tâm thành phố Vũng Tàu luôn. Nếu có dịp mà em đi ngang qua đó thì alo anh mời em cà phê hoặc là ăn hải sản gì đó. Dạ. Hải sản Vũng Tàu là ngon rồi. Chứ anh làm thì khoảng từ mấy giờ đến mấy giờ? Cái giờ giấc làm việc của anh thì nó không cố định, nó bắt đầu tầm 7 giờ sáng, kết thúc thì nó tùy vào công việc. Thực ra là anh nghĩ là con gái nào mà người ta chấp nhận được cái giống như anh nói là cái thứ tự ưu tiên của anh á, người ta cũng phải vĩ đại lắm á. Chắc cũng hơi khó đúng không? Tại vì thường con gái thì vẫn muốn là mình yêu quan tâm mình hơn, đặt mình cao hơn là công việc. Hồi sáng anh đi lên đây nên là chưa ăn gì hết, đói bụng quá. Em mới ăn được nửa chén cơm mà. Tại cũng trễ giờ đặt chạy sợ trễ. Trời ơi ăn nhiệt tình quá, mập rồi. Trời ơi ăn bò thôi ông múc sạch hộp cơm luôn thiệt á. Cơm ngon lắm hả em? Cơm kim chi ngon lắm hả? Được vậy. Rồi nãy giờ nói chuyện được nhiều chưa? Hay lo ăn không? Giờ ăn gì nói gì? Quan niệm của em về tình yêu, về hôn nhân là như thế nào? Theo em nghĩ á, khi yêu thì phải có sự tin tưởng lẫn nhau. Em có ngại làm dâu không? Dạ không ạ. Em nghĩ sau này nếu kết hôn em có vợ thì kinh tế trong gia đình ai sẽ là người quản lý? Chắc chắn là vợ rồi chị. Trẻ nhưng mà cũng quyết đoán lắm đó nha, suy nghĩ chín chắn lắm đó nha. Ta làm ông chủ đâu không phải đùa đâu. Bây giờ chị Tường sẽ có một cái mini game nhỏ nhỏ dành cho hai bạn nha. Trên tay chị Tường là sẽ có những cái câu hỏi. Các bạn hãy bóc một cái yêu cầu trên này và hãy yêu cầu đối phương thực hiện cái điều trong này. Ok? Mời em bóc trước. Bạn hãy ôm tay người đối diện và bạn cảm nhận như thế nào? Rồi. Dính đồ ăn lên tay người ta đi, chùi miệng đi. Chui đâu chị? Chui rồi. Rồi. Hãy hôn tay cô ấy đi và cảm nhận như thế nào? Sao? Ngon không? Người ta chưa có nắm tay, chưa hôn, chưa có mối tình nào đó nha. Em đang suy nghĩ. Suy nghĩ gì? Xem nó làm sao ấy chị. Nó không thấy gì chị, chắc phải làm lại. Rồi làm lại luôn. Hồi nãy chưa có uống nước, cái trong miệng còn mùi cơm không à. Tham quá nha ông. Sao? Cũng chưa thấy gì hết. Tôi quýnh cái chết bây giờ. Rung gì ạ? Ai rung? Em. Em hôn tay người ta mà em rung. Bàn tay của bạn theo kiểu là người phụ nữ cũng chăm làm việc, nó cũng rất là cứng. Tay cứng hả? Đâu đưa coi. Mềm má. Trời ơi tay tôi mới cứng nè. Một người phụ nữ chăm làm việc, hợp với mẫu người bạn ấy tìm, cho nên bạn ấy tưởng tượng như vậy đó. Làm tôi bối rối quá. Đọc lớn lên. Thử dự đoán đối phương có ghen không cụ thể. Em nghĩ là nếu mà khi mà yêu thì chắc chắn phải có gan rồi. Anh này chắc Nhìn kỹ ảnh nha. không phải là gan nhiều đâu, cái mức độ gan nó vừa phải á. Tại sao em lại đoán như vậy? Em cũng không biết nên em cảm nhận vậy thôi anh. Ủa đoán em có đúng không vậy? Nói về ghen thì thật sự là mình thấy bạn mình mà đi với người khác là cũng có chút chị, nhưng mà theo kiểu là mình sẽ hỏi, tức là mình sẽ trao đổi trước khi mà mình quyết định cái việc đó là mình có nên ghen hay không. Ủa cũng đoán đúng rồi, ghen mà ghen vừa vừa chứ cũng không phải là ghen quá đúng không? Dạ. Em ví dụ em quen với cổ, em có cho cổ đi hẹn hò gặp gỡ bạn bè, cà phê cà pháo tán dốc đồ, nói chuyện chơi với bạn bè không? Chắc chắn là phải có với chị. Bạn khác phái nha. Thế là sao cũng được, nhưng miễn sao là cô ấy chủ động nói cho em biết, kiểu như vậy. Chứ còn để mình vô tình mình biết được thì nó lại không hay. Còn em có cho ảnh đi chơi
với bạn mà khác phái không? Đi nếu mà đi chơi thì cũng được, nhưng mà ví dụ như là cũng phải cho em biết, chứ đừng có để em phát hiện ra thì có thể là em sẽ nghĩ theo cái chiều hướng hơi tiêu cực. Hai bạn thường thấy cũng là tâm đầu, những người có những cái suy nghĩ hiện đại, không có quá ghen tuông, không quá là khó khăn, nhìn thẳng vào nhau cười, hãy nói cho nhau biết suy nghĩ thật sự của mình trong lúc này, mình đang cảm nhận điều gì. Em cảm nhận về anh thế nào? Trời ơi, em nói cảm nhận của mình chứ không phải là em hỏi người ta cảm nhận như thế nào. Anh thì anh thấy em cũng rất là hiền, có một chút khó tính đó, nhưng mà về cơ bản rất hiền. Cái nữa là cũng khá là nhìn sơ qua thôi, anh nghĩ em là người con gái chịu khó làm việc. Cảm xúc của em là rung. Rung là rung người hay trái tim em có xao xuyến, có rung động gì chưa? Dạ có chị ạ. Em thấy cô gái này có thể hợp với em được bao nhiêu phần trăm? Khoảng 75-80%. Nhiều vậy? Ít vậy em giảm xuống. Trời đất ơi, em không có lập trường như vậy. Em thì em cảm giác bạn trai này thì có chí cầu tiến, thì cũng hợp với cái tiêu chuẩn của em. Cái thứ hai là thấy bạn cũng hiền. Dạ hết rồi ạ. Hết rồi ạ. Thôi, quyết định của các bạn sẽ được mọi người biết sau 3 tiếng đếm của các tường. Thật sự trái tim ta rung động mới bấm nút. Bấm nút là trao cái duyên của mình đi. Mình đã ế rồi mà lên đây mà bấm nút mà không thật sự rung động nữa là mất cái duyên của mình thêm một lần nữa. Suy nghĩ ra thật kỹ cuộc nói chuyện của chúng ta từ nãy đến giờ nhé. 1 2 3. Hết thời gian. Chọi qua ha, chọi mặt qua ha. Nắm tay nhau đi hai bạn. Bây giờ cảm nhận lại là mềm hay cứng nha. Giờ nắm kỹ thấy nó mềm chị. Ăn cơm lau miệng sạch chưa? Sạch rồi chị. Hãy tặng cô ấy một nụ hôn đầu tiên, kỷ niệm ngày đầu tiên gặp gỡ. Và em lưu ý giùm chị Tường, cô gái này chưa bao giờ được hôn nha. Em có đồng ý cho anh hôn một cái không? Có đồng ý không vậy? Cảm nhận như thế nào? Phê gì? Chị Tường mong là bạn phải trân trọng cái mối tình này nhé. Hãy cố gắng dành nhiều thời gian để mà quan tâm chăm sóc đến cô ấy. Mình mời các bạn, hai bạn hãy nhìn về phía cánh cửa trái tim nha, để coi cái sự dự đoán của mình ngày hôm nay đúng hay sai nè. Bình thường tôi hay nói là phụ nữ luôn luôn là có cái gọi là cái thần giao cách cảm á, cái nhảy cái sự đoán nó hay hơn đàn ông. Để xem ngày hôm nay thì như thế nào. Xin mời các bạn. Tên Đúng rồi. Hả? Đúng. Bữa nay chàng trai đúng nha. Em sai nha. Sai chắc bị phạt quá à. Sao? Cảm nhận đầu tiên nhìn thấy cô ấy như thế nào? Dạ em thấy xinh hiền. Đúng như ý mong muốn à ha. Dạ, chọn đúng bóc luôn ha. Dạ. Đã ha. Dạ. Nó nhìn sướng ghê luôn à. Rồi giờ chọn sai rồi, giờ nhìn thấy anh này thấy sao? Dạ cũng được. Đen không? Dạ. Quá đen ha. Có hơi thôi chứ không có đen. Hơi thôi hả? Chị Tường phải nói lố vậy đó để em không bất ngờ. Rồi cái này sao? Quên. Mà em tiền luôn. Dạ cảm ơn. Không, này 1m7 đúng rồi. Dạ. Này chỉ cần tập thể dục cho nó săn chắc lại chút là được. Em đâu cần thể dục đâu, em cứ đi lên lầu xuống lầu riết à. Em hãy giới thiệu về mình nè. Em là Nguyễn Văn Thọ, em sinh ngày 5 tháng 8 1993, em ở Bà Rịa Vũng Tàu ạ. Ngày 5 tháng 8 1993. Dạ. Ở Bà Rịa Vũng Tàu. Dạ. Làn da rám nắng. Dạ, tại vì em đi nắng suốt. Đi tắm biển không? Dạ có chị, nhưng mà ít khi lắm, tại vì em đi làm suốt à. Em đang làm công việc gì? Dạ em là tài xế, nhưng mà của hàng nội thất, em là chuyên viên ráp bàn ghế, tủ giường. Vậy là chạy xe gì? Xe tải xe chị. tải. Dạ đúng rồi. Đi ráp hàng tỉnh Sài Gòn, như là các tỉnh miền Tây. Vậy hả? Vậy Dạ. là có đi qua đêm nữa đúng không? Dạ không, dạ tỷ thì cũng có qua đêm. Qua đêm thì dạ tỷ một ngày thì em cũng về. Dạ tỷ xong công trình là 1 bữa 2 bữa là em về. Em thì ở Bà Rịa Vũng Tàu nhiều nhất. Dạ. Công việc ổn định không em? Dạ công việc em cũng ổn định. Em chở đồ tới rồi em có lắp ráp luôn cho người ta không? Em vừa ráp vừa kỹ thuật luôn. Mền giường, tủ Tủ, đồ bàn ghế. kia, bàn ghế đồ Dạ, ha. thiết bị nhà bếp. Thiết bị nhà bếp luôn. Dạ. Rồi vậy là quê mình là ở Bà Rịa Vũng Tàu luôn. Quê em Bà Rịa Vũng Tàu. Ba mẹ Vũng Tàu hết. Ba mẹ Vũng Tàu luôn. Nhà đông anh chị em không? Dạ nhà em 4 chị em. 4 chị em. Dạ tại em là con đầu. Rồi giờ mình đang ở chung với ai? Dạ em đang ở chung với dì. Ủa rồi ba mẹ đâu, ở chung với gì? Tại vì ba mẹ em là nên em ở với ông bà ngoại từ nhỏ tới lớn. Ba mẹ làm sao? Em ở chung với bà ngoại từ nhỏ tới lớn. Nên mến tay chân là em ở với dì. Ông bà mất rồi em ở với dì. Dạ. Vậy còn ba mẹ? Ba mẹ vẫn ở đường 2 Bản 4. Em thì ở bên Long Hương. Là ba mẹ vẫn sống với nhau nhưng mà tại từ nhỏ em là bà ngoại bắt nuôi. Đúng rồi. Vậy dạ. Rồi rồi mình có qua lại với ba mẹ mình thường xuyên không? Vẫn có chị.
em vẫn qua lại mà. Dạ. Ông bà mất giờ ở với dì Dạ. ruột ha. Dạ đúng rồi. Rồi điểm mạnh điểm yếu của mình là cái gì? Điểm mạnh của em là lúc là hòa đồng với mọi người. Cái gì em cũng làm được hết, biết nấu ăn, biết làm đủ thứ hết. Dạ. Điểm yếu của em là không nhậu, không hút thuốc. Rồi hay vậy, tài xế mà không nhậu không hút thuốc. Dạ. Em chỉ có cà phê thôi. Đi xe lái uống cà phê uống cho tỉnh táo. Dạ ha. đúng rồi. Dạ. Rồi gì nữa? Dạ chỉ hết rồi. Điểm yếu có gì nữa không? Điểm yếu em là chỉ hay nóng tính vậy thôi. Hay nóng tính. Dạ. Chạy xe đi đường mà tài xế mà nóng tính là hơi mệt à? Dạ không, nhưng mà ngoài đường thì em giải quyết được. Giả tỷ như xe cộ thì mình vẫn giải quyết được chị. Nhưng không mà phải. Dạ. thường thường nghề tài xế đi tới đâu có bồ tới đó có không? Dạ không chị, nếu mà có bồ em đâu có lên đây. Dạ. Dạ. Nó đi mấy lần đi tỉnh rồi qua đêm 1-2 đêm không có. Dạ không, tại vì em làm là theo công trình nhà. Thì theo công trình giả tỷ như em đi xuống em đo công trình xong rồi em về em làm thiết kế em làm. Xong dạ. cái chở xuống lắp ráp đi về. Chở xuống em ráp em về. Rồi, dạ. Ok, cảm ơn em. Rồi chào em gái. Em tên là gì? Em chào chị, em tên là Võ Thị Hồng Ngọc. Võ Thị Hồng Ngọc. Ngọc nó lớn lên chút xíu nha, cho anh bên này nghe nữa nha. Rồi mình giới thiệu về mình xíu ha. Ngọc là quê quán ở đâu, rồi em đang làm công việc gì Ngọc? Dạ em ở Phan Thiết chị. Ở Phan Thiết, tường tại Phan Thiết cũng vô đây ghi hình luôn. Dạ. Wow, em vô tới hồi nào? Dạ hồi lúc 7 giờ sáng. 7 giờ sáng nay. Rồi giới thiệu tiếp đi nè. Mình đang làm công việc gì? Dạ em đang là lễ tân cho một nhà hàng khách sạn. Vậy là mình làm giờ hành chính, làm thứ bảy chủ nhật mình nghỉ hay sao? Dạ em làm ca chị. Em làm ca sáng và ca chiều. Ca sáng là mấy giờ, ca chiều là mấy giờ? Dạ ca sáng từ 9 giờ sáng cho tới 5 giờ chiều. Còn ca chiều là từ 5 giờ chiều cho tới 12 giờ đêm. Wow, làm tới 12 giờ đêm luôn. Mình làm trong khách sạn ha. Dạ. Phan Thiết hay? Dạ. Phan Thiết là cái nơi cũng khu trung tâm du lịch, nhưng mà cái giờ về làm cái ngành đó cũng ổn định đúng không em? Dạ. Mình đang sống với ai Ngọc? Dạ em đang ở một mình ạ. Quê gốc của mình là Phan Thiết luôn hay ở đâu? Dạ. Rồi ba mẹ ở đâu? Dạ ba mẹ em mất hết rồi. Ba mẹ mình mất lâu chưa em? Dạ cũng mới mất. Mới mất. Là bây giờ sống một mình. Dạ. Nhà có mình đông anh chị em không? Dạ có 2 chị em thôi chị. Là mình là lớn hay nhỏ? Dạ em là chị. Chị. Rồi còn em? Dạ em trai của em trai. Nó ở sống ở Mỹ. Là giờ sống một mình nên ở đây thôi. Dạ. Em trai đi Mỹ lâu chưa? Dạ 8 năm rồi chị. Là hồi xưa. Còn ba mẹ là mình mới mất đây. Bệnh hả em? Hay là dạ sao? đúng rồi chị. Giờ sống một mình nên với đó vậy đó. Bà con cô bác xung quanh có không? Dạ có. Rồi công việc mình cũng ổn định ha em hả? Dạ. Hồi nãy là Ngọc nói là Ngọc sinh năm bao nhiêu? Dạ em sinh năm 92 ạ. 92. Bên đây sinh năm nhiêu? 93. 93. Yeah. Vậy là Ngọc lớn hơn Thọ 1 tuổi dạ, nha. dạ. Có ngại gì không? Dạ không chị. Ngọc có ngại không? Dạ cũng hơi ngại. Cũng hơi ngại hả? Sao á trời, có 1 tuổi một thời buổi này tuổi tác cả chục tuổi còn chưa thấy gì nữa, mà 1 tuổi đâu có nhầm nhò gì. Quan trọng là bây giờ chị nghĩ cái hoàn cảnh của Ngọc là hơi một mình, hơi cô đơn ha, nên có một cái người để mà bảo vệ mình phụ nữ mà không, cũng phải có người đi đêm đi hôm, đi làm về cũng khuya quá ha, 12 giờ đêm nhiều khi là mình cũng cần có một cái người bảo vệ mình. Không, bây giờ chị hỏi ví dụ nè, mà mình tìm được cái người ưng ý đi, thì thí dụ như chồng mình mà không có ở cùng Phan Thiết với mình mà ở chỗ khác, thành phố hay như ví dụ Bà Rịa, Vũng Tàu hay đâu đó, thì mình có ngại là mình phải xuất giá theo chồng không? Dạ hay cũng được chị. Ở Phan Thiết là mình có nhà cửa gì ở đó không? Dạ có nhà. Nhưng mà mình đi theo chồng cũng được, mình không ngại đúng không? Dạ. Tại vì chị nghĩ cái ngành nghề của em thì chỗ nào mình làm cũng được đúng không em ha? Dạ. Rồi điểm mạnh điểm yếu của Ngọc là gì? Dạ điểm mạnh của em là biết nấu ăn. Nấu ăn ngon. Nấu ăn ngon. Những món gì mà mình thường hay nấu ngon được nhiều người khen nè? Dạ cá kho với lại thịt ram với lại lẩu. Trời ơi, trưa đói bụng mà nghe hấp dẫn quá ha. Dạ. Đói chưa? Dạ rồi. Cá kho, thịt ram, lẩu gì? Lẩu hải sản. Wow, đúng rồi, ở biển mà, Phan Thiết ha. Lẩu hải sản là tuyệt vời. Còn gì nữa nè? Có điểm mạnh gì nữa không? Dạ. Vậy điểm yếu của mình? Dạ nóng tính. Nóng tính luôn. Dạ. Rồi đây cũng nóng tính, rồi đây cũng nóng tính, rồi rủ hai người quen nhau rồi ai nhường ai? Trời ơi, nóng tính là nóng tính sao? Ví dụ cho chị nghe thử coi nè. Dạ
Em không có phải nóng tính như mọi người là đụng đâu phan đó, đụng đâu đập đó. Nhưng mà ai mà nói em bực á thì em thường nói lại chứ em không có nể. Ví dụ là vậy. Nói chung là mình thẳng tính Dạ. chứ không phải nóng tính, đúng không? Dạ. Rồi nãy giờ hỏi bên đây rồi, bây giờ hỏi Thọ nè. Dạ. Ví dụ như bây giờ là mình gặp một cái người, thí dụ như trường hợp của Ngọc đây nè. Dạ. Thì cũng đang ở một mình. Dạ. Cũng có nhà cửa ổn định phải không cưng? Dạ. Rồi ở Phan Thiết ví dụ vậy, rồi bây giờ yêu nhau thì quen nhau, ví dụ bạn ấy muốn là cuộc sống công việc bạn ấy quen với đó rồi, em thì đi đây đi đó bây giờ muốn em về ở Phan Thiết thì em thấy sao? Thí dụ vậy. Dạ, tỷ như thì gọi là ổn định thì em về đó mở cũng được. Công việc của em thay đổi có vấn đề gì không? Dạ không chị, thì em đi đâu cũng làm được hết mà, ngành nội thất của em mà. Với lại em cũng có ngành cửa sắt, cửa điện, ngành điện rồi nữa. Dạ. Vậy là hay, và hai bạn này là tùy duyên thôi chứ còn là dạ. ai cũng có thể là đi đến cái chỗ của chồng hoặc của vợ mình để sinh sống, đúng không? Để lập nghiệp. Bên đây thì một mình không có phụ thuộc gia đình, cha mẹ, anh chị em thì cũng đi được. Bên đây em cũng là coi như là một mình luôn, đúng không? Cũng một mình luôn. Là coi như đi ở rể cũng được luôn. Dạ đúng rồi. Vậy là cũng thêm một bước dễ nữa. Cái này là tùy hai mình có duyên với nhau không thì mình tính. Có nghĩa là bên đây cũng có thể là đến Phan Thiết ở, em thì cũng có thể là đi xa theo chồng, là coi như là một cái bước thuận lợi. Chứ thường có nhiều người lên chương trình mà nghe đi cái không chịu đi, mà thật ra mình làm vợ thì mình phải theo chồng chứ, hai người phải có người này theo người kia chứ không lẽ hai chồng lấy nhau người ở nơi sao được, đúng không? Rồi nhưng mà cái lúc yêu đó em có ngại yêu xa không? Lúc lấy thì thôi khỏi bàn, lấy thì phải ở chung rồi, nhưng mà lúc yêu em có ngại yêu xa không? Dạ không chị, miễn quan tâm em. Thí dụ như bây giờ ở cái Phan Thiết bằng cái Tút ở Vũng Tàu rồi đi mấy tiếng mới tới vậy? Biết Phan Thiết không? Dạ biết, mấy bữa em cũng hay ra qua đó chơi tại vì có bà con rồi đó. Là đi mấy tiếng tới? Cứ là em đi là 4 giờ sáng đến 7 giờ sáng là tới rồi. 3 tiếng đồng hồ. Dạ. Thí dụ mà em muốn mình có bạn trai thì bao lâu mình gặp nhau một lần? Dạ nửa tháng. Cái gì dữ vậy? Phụ nữ mạnh mẽ quá, phụ nữ phải yếu đuối, cần người đàn ông chăm sóc chứ. Dạ không, tại vì em thấy xa, em thấy khác hơi ở xa nên em thông cảm. Thôi muốn thông cảm thì theo em thì giờ thí dụ bạn gái em ở Phan Thiết bao lâu em thăm bạn gái em được lần? Tí như thế thì em sắp xếp một tuần em ra một lần. Chị thấy ít nhất là tuần phải gặp nhau một lần. Trời ơi, yêu đương gì mà mấy tháng gặp lần hay lần buồn lắm. Tuần lần là ít nhất. Được nha. Phải tỉ với là tạo điều kiện vậy thì mới tìm hiểu nhau lẹ, mới tiến tới đi xa được chứ. Lại nhà em cũng có đạo. Dạ nên em hỏi bạn là giờ đâu em cứ hỏi lớn. Bạn ở nhà mình có đạo á, bạn có chịu hay không ạ? Dạ được ạ. Tại vì nhà mình là đạo gốc, cho nên là vợ lấy là phải có làm lễ hôn phối, phải theo đạo, đúng không? Em là đạo gì? Ồ vậy hả? Rồi 2 điểm cộng. Trời, cặp đôi này ngon nha. Cái chuyện đạo thật ra là rất quan trọng. Tại thật sự nếu mà ngoại đạo thì người ta thương mình, người ta vẫn chịu theo đạo của mình. Nhưng mà người ta cũng là theo vì người ta thương mình, ta theo thôi. Chứ đôi lúc ta cũng không có toàn tâm toàn ý với ta không có hiểu được đạo của mình. Mà nếu hai bạn nó cùng một đạo nữa thì quá tuyệt vời luôn. Cái đó không cần phải bàn cãi thêm ha. Thôi bây giờ qua tình yêu nè. Tình trường là Ngọc có mấy mối tình rồi Ngọc? Dạ em có 2 mối tình chị. 2 mối tình đâu, kể với Tường nghe coi nè. Dạ mối tình đầu tiên là anh đó đào cao đài. Dạ cha em không chịu. Đào cao đài là cha không chịu. Rồi quen được bao lâu chia tay? Dạ được năm mấy á chị. Vì sao hồi đầu mới quen không chịu nói luôn đi đặng biết? Dạ hồi đầu mới quen á thì anh nói là đạo anh ấy giữ thì em cũng thấy cũng được nhưng mà cha em không cho. Rồi cái người thứ hai? Dạ người thứ hai thì em vừa làm vừa học làm công nhân ở Biên Hòa. Dạ rồi có quen một anh đó cũng ở Đồng Nai luôn, nhưng mà thời gian tại vì nói chung là nhà anh đó có điều kiện hơn, khá giả hơn nên em nghĩ em không có, với lại người ta không có tự nhiên người ta em dần đó chị. Thì đó là có lý do đó thì được, chứ còn nếu mà mình tự mình mặc cảm như hoàn cảnh gia đình mình là không đúng ha. Rồi cũng chia tay. Là quen mối tình nó được bao lâu? Chưa được năm. Chưa được năm. Rồi mối tình thứ ba? 2 mối tình đó thôi đó. Là tới giờ luôn. Là bao lâu rồi ha? Dạ cũng 4-5 năm rồi. 4-5 năm rồi. Rồi bây giờ 4-5 năm nay thì mình không có để ý ai hay là không ai để ý mình hả, hay là như thế nào? Dạ có nhưng mà tại vì là
thời điểm đó là cha em làm giấy bảo lãnh em đi Mỹ á, nên là em không có quen ai. Ồ, vậy là ba sống ở Mỹ. Dạ. Còn mẹ? Dạ mẹ em á, mẹ ruột em á là mất 22 năm rồi. Dạ. Rồi là ba với em trai là sống ở Mỹ thì bảo lãnh em. Dạ. Rồi sao mình không đi? Em chưa kịp đi. Dịch năm vừa rồi ở Việt Nam mình dịch nhiều quá, lãnh sự quán họ đóng cửa hết nửa năm á chị. Hồ sơ của em bị tồn đọng lại. Rồi đến đùng lúc đó thì cha em bệnh. Cha em phát bệnh được 1 năm cha em mất. Nên là bây giờ em sợ hồ sơ của em bị hủy. Ủa, người thân mất là bị hủy hồ sơ hả? Dạ đúng rồi chị. Cái người đứng tên bảo lãnh mình á mà mất là sở di trú Mỹ người ta hủy. Rồi. Mọi thứ đều là cái duyên số của mình hết ha, ở đâu cũng được, cố gắng sống thật là vui, khỏe mạnh là được nha. Chúc cho em lúc nào cũng vui vẻ nha Ngọc nha. Rồi thì bây giờ đến mối tình thứ ba thì em có mong muốn như thế nào về cái người bạn trai của mình hay người chồng tương lai của mình? Dạ em muốn là cao hơn em. Cái gì hả? Cao hơn em. Cao hơn em. Em cao mét mấy? Em cao 1m63. Em muốn chồng cao cỡ mét mấy? Cỡ 1m7. Cỡ 1m7. Bên đây cao mét mấy? Em 1m7. Đúng 1m7 luôn hả? Dạ. Nặng nhiêu ký? Em là 65. 65 kg. Dạ. Tôi thấy bạn này cái gì cũng được, chỉ có cái bạn hơi đen thôi. Chắc là tại công việc đi quá. Không mấy mai mốt về đừng cho làm nghề tài xế nữa, làm gì trong nhà thì nó trắng lợi, chứ giờ là hơi đen, da vùng biển mà. Chứ còn chị thấy là tướng tá đồ mặt này cũng được. Quan trọng là nãy giờ thấy phù hợp cái chuyện đạo là quan trọng, là vừa ý ba em là đúng không? Cái chuyện thứ hai là thấy cái chuyện là có thể là cái chỗ ở mình thỏa thuận với nhau được là chị thấy hợp lý. Rồi có tiêu chuẩn gì về người bạn trai nữa không? Ngoài cái chuyện chiều cao còn gì nữa không? Dạ đừng có lăng nhăng là được. Sao? Dạ em không có lăng nhăng. Em không có lăng nhăng. Gì nữa? Nhiêu đó thôi. Còn cái vụ mình nhỏ hơn 1 tuổi đừng có ngại nha, không nghe lời chị Tường, cái chuyện đó không có quan trọng nha. Rồi còn bên đây tình trường sao, kể với Tường nghe. Dạ em có 2 mối tình. Rồi chà, cũng giống bên đây ha, 2 mối tình. Là em có 1 mối tình nhưng mà cũng ở trên Bà Rịa luôn. Nhưng mà em về với bạn đó thì người nhà thấy em hỏi là ủa con đi xe gì, con nói em đi chiếc quay. Thì người nhà mới nói là thôi con đi vậy thôi là con không lấy được con bé đâu. Dạ nên em mới đi về. Đi về là em làm được vài năm thì em mới mua được chiếc xe. Xe AB. Thì bắt đầu là người xe nhà gì? AB Black chị. Xe Black hả? Dạ. Xong người nhà thấy vậy mới kêu là dẫn người nhà đó. Là dẫn con mối tình nó dài bao lâu? Dạ trong vòng 1 năm. Trong vòng 1 năm là về mấy tháng sau mua được chiếc xe khác. Dạ. Rồi nhưng mà nữa? Em không có quen người đó nữa. Thì cô đó đi lấy chồng. Sau này em mới quen được cái cô này ở dưới Long Điền. Là cũng Bà Rịa Vũng Tàu luôn. Thì em quen là cô này cũng là công nhân, cũng được 2 năm. Thì chuẩn bị cưới thì là em mới biết cô này đi lấy người khác. Trời ơi cái gì mà oan nghiệt vậy? Dạ thì em đã sắm đồ đầy đủ hết rồi. Cô đi lấy chồng luôn rồi mà cô không báo em biết, đang quen với em đi lấy chồng luôn. Dạ. Thì sau này em đi làm mới thấy, em mới hỏi ra ủa sao là như vậy. Bạn nó kêu là thì giờ tôi không thích quen anh nữa thì tôi đi lấy người khác. Là lấy chồng trong lúc đang quen em luôn? Dạ. Không nói em tiếng nào hết? Dạ không. Nên em thấy vậy em mới đi về luôn. Là trong vòng 2 năm đó là em không quen ai nữa. Số xui dữ trời. Dạ. Một cái là gia đình nhà gái là coi như chê mình nghèo đó ha. Dạ. Không thương xứng. Dạ. Còn thì... cái là sang ngang không nói tiếng nào. Không nói tiếng nào. Em có tìm hiểu nguyên nhân hay là em có suy nghĩ gì về hai cái câu chuyện tình của mình không? Dạ chắc là do cái duyên cái số nó không đến được với nhau. Rồi bây giờ em muốn tìm một người vợ như thế nào nè? Dạ, nếu em tìm được người vợ thì cái hiền, hiền và trung bình xinh đẹp, không đẹp mấy. Gì hiền trung bình xinh đẹp không đẹp mấy là sao? Không mập lắm. Không mập lắm. Dạ. Đi ra ngoài thì em vẫn cho bạn là cứ sửa soạn bình thường. Dạ. Vợ đẹp là ấy mà đâu có sao hết. Vợ đẹp thì mình hãnh diện nó không sao phải không? Dạ. Rồi. Dạ hết rồi. Hết rồi, chỉ cần hiền lành rồi là được rồi. Dạ. Nấu ăn nấu đồ thì em nấu được hết. Bên đây cũng nấu ngon mà em cũng nấu được luôn. Dạ. Ở mình cũng nấu được luôn ha. Nhiều khi mấy bạn kêu em nhậu nhạc là em không nhậu. Nhưng mà bắt em đi xuống bếp không. Là các món em đều nấu hết.
Cho tí nhà có đám tiệc của vậy em tự em nấu. Vậy nấu tiệc nấu đám được luôn? Dạ. Những món gì mình nấu được ngon rồi kể nghe coi nè. Thì những món mà em nấu lẩu như là cá mú hay là những hải sản. Dạ. Không ấy hai chồng này nhiều khi lấy nhau về mở quán ăn được rồi nha. Nó Dạ. ở nhà mở quán ăn nó khỏi đi xe đi cộ chi cho nó cực, rồi làm thêm mấy cái nghề kia là được rồi. Dạ. Dạ tôi thấy ổn á. Rồi thôi bây giờ thì để cho kích thích cái sự tò mò của các bạn, cũng như để thử xem cái cảm xúc của các bạn ngày hôm nay, cho nó vui khi mình đoán thử coi mình đang ngồi trò chuyện với ai nha. Rồi chị Tường sẽ gửi cho bạn xem, hai các bạn xem những cái hình trong cái app của Speakable để mình cảm nhận xem đối diện với mình là ai. Rồi vô đi. Rồi đây là hai cái điện thoại trong này đã cài cái Speakable rồi. Mỗi người là sẽ có đây, ví dụ là Hồng Ngọc 30 tuổi tìm đi, cổ là ai, Văn Thọ 29 tuổi. Trong đó mỗi người có 4 tấm hình để lựa chọn. Theo như mình dự đoán nãy giờ mình trò chuyện, mình đang trò chuyện với anh nào trong 4 người đó, có người là thật thôi, kéo qua. Lựa cho kỹ nha. Chắc em nghĩ đây. Anh này hả? Anh nào? Anh này. Anh này, sao lý do sao chọn anh này? Thì em nghe cao 1m7 với lại chị ốm 60 mấy ký. Cao 1m7 ốm 60 mấy ký là anh này hả? Tôi coi coi. Cao 1m7 ốm 60 mấy ký. Rồi giữ nguyên điện thoại đó, lát coi đúng không nha. Bên đây. Nãy giờ kéo qua coi hết 4 hình chưa? Dạ rồi, em đâu kéo qua coi. Đây để thẳng cái điện thoại, rồi kéo đi. Em thấy cô này. Lý do sao là chọn cô đó? Thì vì em thấy cô này là có duyên. Có duyên. Có nghĩa là mình chọn theo cái ý thích của mình. Dạ đúng rồi. Mình thấy cô này có duyên. Dạ. Hay quá. Rồi này chơi cho vui nhưng mà nhiều khi là cũng góp phần vô trong cái việc là mình cái cảm xúc của mình nha cả nhà. Mình mời các bạn, hai bạn hãy nhìn về phía cánh cửa trái tim nha, để coi cái sự dự đoán của mình ngày hôm nay đúng hay sai nè. Bình thường tôi hay nói là phụ nữ luôn luôn là có cái gọi là cái thần giao cách cảm á, cái sự đoán nó hay hơn đàn ông. Để xem ngày hôm nay thì như thế nào. Xin mời các bạn. Đúng Dạ. rồi. Hả? Đúng. Bữa nay chàng trai đúng nha. Em sai. Em sai nha. Sai chắc bị phạt quá Sao? Cảm nhận đầu tiên nhìn thấy cô ấy như thế nào? Dạ em thấy xinh hiền. Đúng như ý mong muốn ha. Dạ, chọn đúng bóc luôn ha. Dạ. Đã ha. Chọn Dạ. cái nhìn sướng ghê luôn. Rồi giờ chọn sai rồi, giờ nhìn thấy anh này thấy sao? Dạ cũng được. Đen không? Dạ. Quá đen ha. Cô hơi thôi chứ không có đen. Hơi thôi hả? Chị Tường phải nói lố vậy đó để Dạ. em không có bất ngờ. Rồi cái này sao? Quên. Mà cái tim luôn. Dạ cảm ơn. Không, này 1m7 đúng rồi. Dạ. Này chỉ cần tập thể dục cho nó săn chắc lại một chút là được. Em đâu cần thể dục đâu, em cứ đi lên lầu xuống lầu riết à. Dạ. Chuyên độ ha. Dạ. Rồi thế thì bây giờ chị Tường sẽ dành riêng cho hai bạn một chút thời gian để hai bạn trò chuyện với nhau, cùng ăn một bữa cơm trưa của chương trình chuẩn bị sẵn nha. Có cái gì mình thắc mắc, mình không hiểu thì mình cứ thoải mái trò chuyện. Ít phút nữa là chị Tường sẽ quay lại, được không? Rồi. Rồi xin mời. Dạ. Mời anh ăn. Em ở Phan Thiết, em ở ngay đâu? Em ở huyện Hàm Thuận Bắc. Hàm Thuận Bắc. Gần Phan Thiết. Tại vì anh cũng hay đi ra Phan Thiết, tại vì nhà là có chị ngoài đó. Chị ở đâu? Ở ngoài thành phố Phan Thiết. Với lại là mỏ đá Tàu Voi á, em biết không? Em biết. Đó thì anh cũng hay ra đó chơi. Cứ lâu lâu thì anh cũng hay ra đó chơi với gia đình. Là em cũng gần đó, nhà em gần ở mỏ đá Tàu Voi đó. Nhà em gần mỏ đá Tàu Voi luôn. Anh thì lâu lâu anh cũng hay đi ra đó ráp đồ vào đó. Em thì công việc của em làm ở đâu? Em làm ở thành phố Phan Thiết luôn. Dạ. Anh làm cho khách sạn à? Dạ. Khách sạn thì anh biết là em lại Tân đúng không? Đúng rồi. Nếu có duyên có số thì anh và em gặp nhau để trao đổi câu đã có duyên có số thì anh và em đã gặp đến nhau thì là em có đạo luôn đúng không? Đúng. Nhà là em chỉ ở một mình. Đúng.
Anh thì đang ở với dì. Tại sao anh không ở với cha mẹ mình mà lại ở với dì? Tại vì xưa á là ba mẹ anh đẻ nhiều quá. Đẻ nhiều quá. Ừ. Nên là ba mẹ anh mới anh mới đi ở với dì. Với bà ngoại là xưa từ nhỏ tới lớn. Nên là giờ là mến tay mến chân là cứ ở với dì. Nhà anh thì vẫn là ở kế bên. Dạ. Cũng gần đó. Thế em có ngại về làm dâu không hay là? Không, làm dâu thì cũng không ngại. Cũng gần chứ không xa. Như anh thì tỷ như vợ muốn ở đâu thì anh ở đó vẫn được. Thì công việc anh là mọi việc hết. Cái việc anh cũng làm được hết. Yeah. Anh đang đây. Là anh ở với Vũng Tàu mới lên luôn á hả? Anh ở Vũng Tàu lên luôn. Lên lúc mấy giờ? Anh đi lúc 5 giờ rưỡi. Dạ. Anh đi xem đa lên. Dạ hả? Em đi bằng gì đó? Em đi xe khách. Đi xe Quốc Phú. Không phải Quốc Phú. Không, đi xe Trung Nga. Đi Trung Nga. Mấy bữa anh đi Quốc Phú. Dạ. Không, sao nhà xe đó lạ quá? Tại vì không nhà biết. xe đó là nó ở Vũng Tàu. Vũng Tàu đi Phan Thiết. Đi Phan Thiết nó sẽ tới bến thôi đúng không? Đúng rồi. Nhưng mấy bữa anh đi á là anh đi bằng xe Honda. Đi chơi, đi phượt rồi đi bằng xe Honda. Em có hay đi phượt đồ không? Hết á. Tại vì đi em là say xe nên là đi toàn là thích đi phượt xe máy thôi. Nhưng mà từ lúc cũng có bằng lái ô tô rồi nên là cũng làm biếng đi xe máy. Em có ngại là lấy tí quen anh tài xế vậy, em có ngại không? Không ngại. Tại vì anh không phải là chạy đường dài. Anh chỉ chạy là đường hàng nội thức thôi. Cũng tùy người mà, đâu có ai giống ai đâu. Có duyên có số nên anh với anh mới gặp với nhau. Một tháng anh làm lương được bao nhiêu? Một tháng hả? Một tháng anh làm vậy đi, một tháng anh làm là bèo nhất là 15 triệu. Tại mình ăn theo sản phẩm. Vậy tí anh lắp đồ nhiều thì anh ăn được nhiều. Rồi có đồng lương theo hoa hồng. Anh vừa đi lấy hàng, vừa lấy hàng về xong anh làm, anh đóng. Tí như sau này có vợ có con thì mình mở xưởng. Mình làm. Sau này em tính là em làm lễ tân luôn đúng không? Làm lễ tân hay là em làm nghề khác gì nữa không? Chưa biết. Hiện tại đang làm lễ tân. Lễ tân tháng cũng ổn đúng không? Nếu con có nó giờ giấc nó hơi khác. Đúng rồi. Hay phải đi ca. Chứ thì không ai chứ cũng không ai nhận ca tối cho mình hết. Đúng rồi. Ca cũng phải xây ca. Nên chừng nào anh về lại Vũng Tàu? Nếu như mà anh xong hết là anh cũng chiều mới về. Em bây giờ là xe nó đang điện rồi đó. Là em đi về Phan Thiết luôn. Đúng. Tại chiều nay vô ca. Tuần này là em làm sáng. Nhưng mà hôm nay đổi cho con bé làm tối. Nó làm sáng giùm. Em đi vô đây. Rồi bây giờ phải lên xe về lại để chiều làm. Anh thì đi bữa nay thì em đi lên anh coi dáng. Coi dáng là để mình đi về mình đóng. Dạ. Dáng thì anh cũng lấy bên Hóc Môn. Tùy theo Dáng là dáng gì? Thì dáng ép. Dán cốt pha hả? Không, dán ép để mình về đóng tủ, đóng kệ trang trí.
Anh là vừa kỹ thuật lại vừa tài xế luôn, vừa ráp là chuyên hết luôn. Em không biết nấu ăn mà em biết những món gì? Thì những món đơn giản ăn bình thường thôi, chứ em cũng không có cầu kỳ. Anh thì cái gì cũng nấu được mà không có cầu kỳ người ta. Dạ, em cũng vậy, cũng nấu bình thường thôi chứ không có mấy món cầu kỳ. Ví dụ như làm con gà hay làm con vịt này, chắc em kêu em làm là em không biết đừng làm rồi đó. Không biết làm. Như cái gì anh cũng nấu được hết, gà hay cái gì, những hải sản cái gì anh nấu được hết. Ở nhà cả đám tiệc là cứ kêu anh nấu. Nãy giờ có ăn được miếng nào không? Dạ có. Rồi uống miếng nước đi cho nó trôi giọng nè, rồi tâm sự tiếp nè. Uống nước, ăn uống thoải mái đi cưng, đừng ngại gì hết. Nãy giờ mình trò chuyện được nhiều chưa? Dạ nhiều chị. Thấy sao? Cảm xúc của em hiện tại như thế nào? Dạ hợp. Hợp? Dạ. Trời ơi, không tự tin thấy sợ luôn vậy. Có hỏi người ta chưa mà biết hợp? Dạ hỏi rồi. Hỏi rồi? Dạ. Cổ nói sao? Thì em hỏi là cổ ở đâu rồi vậy đó. Rồi hỏi như đó thôi là biết hợp á hả? Dạ. Tại vì em cũng hay đi qua đó mà. Dạ. Hiền là em thấy ảnh như thế nào? Có điều gì thắc mắc cần muốn chị tra vấn không? Chị nghiên cứu gì cho? Dạ. Thấy cũng hiền. Hiền, chị cũng thấy hiền. Thì thật sự là chị nghĩ là mọi người cũng phải là có cho nhau cái thời gian để tìm hiểu. Tại vì nhìn cơ bản thì chị thấy là hợp. Hồi đầu chị đã nói rồi, nhìn cơ bản là thấy là hợp, nhưng mà quan trọng là còn phải tìm hiểu nhau nữa. Tại vì đến đây mình đến với chương trình, thì thật sự là các bạn đều là những người cũng là chín chắn, cũng muốn tìm một cái nơi đàng hoàng nghiêm túc. Thì 30 phút trên cái chương trình thì nó không có đủ thời gian. Nếu mà mình cảm thấy nó phù hợp thì mình sẽ cho nhau cơ hội để tìm hiểu được nhau nhiều hơn nha. Rồi bây giờ mỗi người bóc một lá bài đi nè, bóc một lá bài mình cùng tâm sự thêm coi là để mình hiểu nhau được nhiều hơn về quan điểm của nhau. Em đọc trước đi. Quan điểm của bạn về con dạy con cái. Rồi bên này câu gì? Hãy nói điểm bạn thích ở đối phương rồi và điểm chưa thích. Rồi bây giờ mình sẽ nói cái điểm này, cái này trước đi ha. Có điểm nào ở bạn này hồi nãy giờ em nhìn thấy là có điểm nào em thấy là ổn, điểm nào em thấy chưa ổn? Mình thoải mái mình chia sẻ để mình hiểu nhau nhiều hơn. Dạ thì ổn, thì em thấy ổn chị. Có điều gì em thấy chưa ổn không? Dạ em cũng chưa nhận ra. Trước mắt cơ bản sơ bộ là ổn. Còn em? Không, em ví dụ này trước em thấy cái nào đối phương có cái gì điểm gì ổn, cái này mình cùng bàn luận chung mà. Hai cái chủ đề. Em thấy bạn rất là hiền. Không chưa nói thôi chứ không hiền đâu. Nói thật lòng nha. Rồi gì nữa? Rồi em thấy bạn này hiền nhưng mà bạn này rất là giỏi. Dạ. Giỏi chỗ nào? Tại vì bạn nói một mình nhưng mà bạn nói rất là giỏi. Em rất là nể bạn. Rất là nể bạn. Dạ. Rồi ok, thì đó, vậy là cũng những tín hiệu đang là tốt ha. Dạ. Đang là tốt. Về ngoại hình thì có phải cái hợp cái gu của em không? Hay là nãy giờ em nhìn là những cái điểm nào trên gương mặt cô ấy hay là trên người cô ấy là em cảm thấy là đúng gu em nhất, em thích nhất? Dạ không, thì đúng gu em mà. Đúng gu em mà. Dạ. Điểm không, nào trên mặt của không cổ em thích quá. nhất? Tại em thấy cổ rất xinh. Dù trang điểm đi nữa em nhìn cổ em rất là xinh. Dạ. Dù trang điểm đi nữa em nhìn thấy rất là xinh lại sao? Không trang điểm. Dù không trang điểm là em nhìn xuyên thấu qua cái lớp trang điểm này luôn. Dạ đúng rồi. Là dù không trang điểm là vẫn rất là xinh. Dạ. Hợp gu luôn. Dạ. Rồi tướng mignon nữa, đúng ý luôn phải không? Dạ. Trời ơi, lần đầu tiên tôi nghe nhìn xuyên lớp trang điểm luôn, ghê thiệt. Dạ. Rồi rồi bây giờ tới cái chủ đề này. Chủ đề qua dạy con cái. Rồi bây giờ dạ, tỷ như sau này có con thì em đi về nhưng mà em thấy vợ làm thì em vẫn chăm con. Vẫn chăm con, vẫn phụ với vợ. Ví dụ như hai vợ chồng có cái chuyện bất đồng quan điểm trong cái chuyện dạy con thì em sẽ xử lý như thế nào? Thì nếu mà em thấy vậy em phải dạy con lại. Không, hai vợ chồng mình bất đồng quan điểm trong cái chuyện dạy con, nghĩa là người thì muốn vậy, người thì muốn khác, thì em sẽ xử lý như thế nào? Em thì nghe theo vợ hay là em phải giữ cái chính kiến của em hay là như thế nào? Nếu mà vợ đúng thì em cho vợ đúng. Em phải thấy em đúng chứ, bình thường mình đã tranh cãi có nghĩa là mình có cái lý của mình. Dạ, rồi. Nếu mà tranh cãi thì em không có tranh cãi.
em không muốn cãi nhiều. Là em phải nhịn thôi, thì chừng nào vợ mà nguội thì em mới nói lại với vợ nghe. Thì chẳng lẽ hai người mà nóng hết cũng không được. Dạ. Rồi có nghĩa là sẽ nhịn vợ, đúng nghe rồi. theo ý của vợ rồi Dạ. thảo luận sau ha, Dạ. chứ không tranh cãi ha. Dạ. Rồi thế còn em là sao trong cái chuyện giáo dục con cái? Thì ví dụ như giờ trước tiên là em nghĩ là mình muốn sinh mấy con nè, rồi ai trong cái vấn đề dạy con, ai sẽ là cái người gọi là nắm cái vai trò chủ đạo? Dạ thì em chắc em không dám sinh nhiều. Em sợ đau lắm. Sợ đau lắm hả? Vậy nhưng mà cũng phải có sinh, nhưng mà vẫn có sinh con chứ, đúng không? Dạ. Mấy đứa? Chắc một. Chắc một thôi hả? Rồi nếu mà đã một thì càng quan trọng hơn cái chuyện chăm sóc dạy dỗ, đúng không? Dạ. Bây giờ theo em nói giống như câu hỏi hồi nãy chị hỏi, nếu mà hai vợ chồng có cái sự bất đồng trong cái việc mà chăm con thì mình sẽ xử lý như thế nào? Thì tại vì em cũng nói là em cũng hơi nóng tính nên là chắc em cũng phải nhịn. Dạ, tại vì em với thằng em trai em cũng vậy á. Hai chị em mà như là hai thế giới khác nhau. Em với nó nói chuyện ra không có ai hợp với ai hết, lúc nào cũng cãi lộn, nên em lúc nào cũng là người im lặng và thời gian nhường nhịn nó thời gian xong rồi nói lại. Mai mốt với chồng với con cũng vậy luôn. Dạ, thì nếu mà có tranh cãi quá thì em cũng làm thinh. Dạ, em làm thinh nhưng mà em cũng làm theo ý của em một phần nào đó thôi. Trời, cái đó mới mệt á. Làm thinh nhưng vẫn làm theo ý nha. Thì theo như em giờ trong chuyện vậy, ví dụ mình dạy con, thường cha mẹ đi là sẽ chia ra, phải có một người đóng vai ác, người đóng vai hiền để dạy, đúng không? Thường đóng giống như là một người phải là nghiêm khắc, rồi một người cũng phải cưng nựng chăm sóc cho con. Thì theo như em, ai sẽ là người đóng vai ác? Hai vợ chồng ai đóng vai hiền lành, ai đóng vai ác theo như em? Chắc em đóng vai ác. Em đóng vai vì thấy mặt này có vẻ đóng vai hiền hợp hơn ha. Chắc là mẹ sẽ phải nghiêm khắc, còn cái gì là ba là ngọt ngào với con, đúng không? Em thấy sao? Dạ. Cô đóng vai ác được không? Dạ cũng được. Trời ơi, hồi nãy mới khen ta hiền, bây giờ là đóng vai ác cũng được. Rồi ok, cảm ơn hai bạn rất là nhiều. Rồi dọn đồ ăn đi em ơi. Rồi thì bây giờ là chị Tường cũng đã dành cho hai bạn thời gian trò chuyện tâm sự rồi. Bây giờ chị nghĩ rằng là cho nó có cảm xúc một xíu ha, cho nó thử coi mình có cái sự va chạm, coi có cái luồng điện gì chạy qua, coi có cảm xúc gì với nhau không. Bây giờ em mạnh dạn lên nè, em bước qua bên đây, em xin được nắm tay bạn gái, rồi em nói vài câu. Biết hát không? Dạ không. Rồi thôi vậy thì qua nói chuyện, mình muốn tâm sự gì đó, vài điều thuyết phục bạn gái, hay là muốn cái gì đó tùy em nha. Rồi mình về chỗ mình chuẩn bị bấm nút hẹn hò, làm được không? Dạ rồi. Mạnh mẽ lên. Dạ. Mời em bước qua, đứng sau lưng nè, qua đây nè, hai bạn đứng lên bên đây nè. Rồi đứng ra ngoài luôn nè, đứng ra đây luôn cho nó đẹp đó. Rồi nói đi. Chịu là bạn gái anh được không? Nói gì vậy? Chịu làm bạn gái anh được không? Trời, sao vô thẳng vấn đề dữ gì trời, thẳng thắn quá vậy. Bây giờ trước tiên xin nắm tay cái trước đi rồi hẳn nói chuyện. Anh nắm tay một xíu được không? Trời ơi, xin ta chưa cho ông nắm luôn. Trời ơi là trời. Vậy em chịu làm bạn gái anh nha, được không? Dạ. Từ từ á. Ok. Nói câu gì khác đi. Hôm nay được gặp em, anh thấy trong người anh sao rồi anh sẽ hứa cái gì thì tự nhiên rồi người ta mới chịu, chứ cái khơi thì tự nhiên vô làm bạn gái anh được không? Nếu mà quen được em thì do có những cái số thì anh, nếu như được anh sẽ lo cho em suốt cuộc đời. Em chịu không? Rồi ok. Nồn quá là được rồi, thôi về chỗ. Trời ơi, vô chưa gì em nói câu nào vô đầu tiên làm bạn gái anh được không? Rút kinh nghiệm nha. Dạ. Mai mốt không có vậy nha. Ví dụ mai mốt hẹn hò đi chơi là mình đừng có bắt phụ nữ trả lời mấy cái câu đó, người ta ngại lắm. Dạ. Mới gặp nhau tự nhiên hỏi vậy không lẽ người ta nói được. Mình hỏi vậy là mình làm mất cơ hội mình đó. Dù người ta muốn được đi chăng nữa, người ta muốn gặp mà mình hỏi vậy sao người ta dám gặp? Dạ. Mình phải nói bản thân mình trước, như là gặp em anh rất là quý, anh rất là thích. Giờ anh thấy là người anh sao xuyến rồi hay là sao đó, nếu mà có may mắn anh quen được em thì anh hứa sẽ làm vậy. Rồi có cái gì không có phù hợp thì em chia sẻ thêm để mình tìm hiểu nhau. Chứ ai đâu mới gặp rồi làm bạn gái nhau được không? Rung quá vậy. Rung quá hả? Dạ. Mà hãy cảm nhận trong người thế nào? Dạ. Khi nắm tay cổ thấy có cái gì không? Tim đập chứ không đập chết sao? Chán ông này ghê á, thiệt thà hiền lành quá à. Dạ. Rồi thôi được rồi, bây giờ mời hai bạn đặt tay vào nút bấm nha. Đây là cái nút bấm trái tim này nè, đặt tay vào đây.
suy nghĩ thật kỹ. Sau 3 tiếng đếm của chị Tường, nếu đồng ý hẹn hò thì mình bấm mạnh vào cái trái tim. Nếu mình không đồng ý thì mình có quyền lấy tay ra. Chị Tường là cái người giới thiệu, cái người mai mối và cố gắng khơi gợi câu chuyện để các bạn hiểu nhau. Còn các bạn lớn hết rồi, mình có quyết định chọn nhau để đi đường dài với nhau, để tìm hiểu nhau hay không là quyền của các em. Nhưng mà sơ bộ thì rõ ràng là chị Tường thấy nãy giờ, chị nghĩ là khán giả đang theo dõi chương trình cũng có một cái sự cảm nhận là về tuổi tác, về quan điểm sở thích và cái hoàn cảnh là hai đứa em là phù hợp. Còn về cảm xúc thì chị không có biết, cái đó là cho hai em cảm nhận thôi nha. Suy nghĩ thật kỹ rồi đưa ra quyết định của mình. Nếu nó đã là cơ hội thì mình đừng bỏ qua. Còn nếu mình cảm thấy thật sự mình không có bị không có một cái chút nào rung động thì mình có quyền bỏ cái cơ hội, tùy mình thôi nha. Nhưng mà giờ chị vẫn muốn em hát bài cho nó xôm, cho nó vui lên. Em không biết hát luôn. Kệ, hát vài ba câu cũng được nữa. Em không biết hát thiệt luôn á. Xạo quá. Thiệt. Không hát là cổ bấm gớt đó. Cổ đã nghiêm rồi, buồn rồi mà bây giờ mình căng, mà cô gái căng muốn chết luôn, thấy không? Bây giờ mình nói gì vài câu, mình hát vài ba câu đi. Làm gì tài xế đi lấy xe mà không có nghiêu ngao vài câu. Nhiều khi em hát dở quá. Kệ đi, vui là được rồi. Em giờ Thôi cũng... Kệ đi chị, vỗ tay đi Cưng ơi, kích thích rồi, ủng hộ tinh thần cổ đi. Ẩm đi, ảnh hát em hát nha. Nha. Chứ giờ nó buồn siêu, cái chương trình nó buồn hiu à. Phải hát lên, phải cười lên. Vậy em phải làm sao bạn gái cười được em mới thành công. Dạ, mà dở quá em cười cũng không được luôn chị. Không, dở mắc cười em ơi. Dở là mắc cười á. Dạ em cũng biết hát bài gì luôn thôi. Vài câu thôi. 2, 3. Gì đó. Bạn ngỡ Rồi. được không chị? Được. Ngỡ Dạ ngàng rồi. ngỡ gì cũng được. Hôm nay ngỡ gì ngỡ luôn. Dạ 2, rồi. 3. Anh nhớ bóng thấy em nhiều, anh thấy lòng trôi lẻ loi, cô đơn cùng với đêm dài cứ trôi theo anh từng ngày. Em ơi giờ đây anh cần một bờ vai em ơi, nên không cần ai lúc này. Nhưng Cười con kìa. Vậy là thành công rồi. Sao em cảm nhận giờ phát ảnh sao? Tốt nhất đừng nên hát. Nhỏ cũng phàn rất sức. Tốt nhất đừng nên hát, nhưng mà dễ thương mà. dạ. Rồi đặt tay vào nút bấm đi hai bạn. Cười là em thành công rồi đó. Chúc em may mắn nha. Dạ. Rồi đặt tay vào nút bấm và nhắm mắt lại. Sau 3 tiếng đếm của chị Tường, hãy đưa ra quyết định của mình. Rồi xin mời hai bạn. Suy nghĩ thật kỹ nha. Nhắm mắt lại. Hãy cảm nhận cái cảm xúc của mình hiện tại. Suy nghĩ về nãy giờ mình trao đổi với nhau. Suy nghĩ thật là kỹ rồi đưa ra quyết định. 1, 2, 3. Bấm nó giữ luôn Cưng, bấm nó phải giữ luôn. Rồi. Bây giờ tôi hỏi sao cô gái bấm chậm vậy? Dạ em bấm có một ấy là nó không có lên đèn. Rồi sao bấm em lẹ vậy? Mới đếm tới số 2 bấm rồi. Dạ, nôn quá. Nôn quá. Rất là dễ thương. Thật sự là chị Tường cũng hy vọng là hai bạn ai cũng đang sống một mình lẻ loi thì trước mắt là mình hãy quan tâm thăm hỏi, nhắn tin ha. Giờ có thời đại 4.0 rồi, gọi FaceTime thấy hình ảnh để mà ủng hộ tinh thần nhau. Cố gắng sắp xếp một tuần phải thăm cô được một lần. Dạ. Rồi mình mới tìm Thì hiểu. rồi em chạy xuống đó gần mà. Rút ngắn Bắc cái là thời cũng gian. gần. Dạ. Có thể là hy vọng là hai bạn sẽ sớm về chung một nhà. Dạ. Nha. Rồi cảm ơn hai em. Mời hai em qua đây. Ở đây đi đường này qua cũng được nè. Rồi nhanh. Rồi bây giờ thì xin phép nắm tay thật sự nha. Bây giờ chúng ta là trong chương trình hôm nay chúng ta đã bấm nút hẹn hò là chúng ta chấp nhận cho đối phương tìm hiểu mình. Một cặp đôi rất là dễ thương tại chương trình. Rồi thì Tường sẽ xin chúc cho hai bạn sẽ có một cái thời gian hẹn hò với nhau thật là vui.